Tập 34. Báo cáo nói tham mưu trưởng không quân gọi điện đến. Do máy bay địch tấn công có máy bay kiểu mới hộ tống, tất cả máy bay không quân đã cất cánh, di chuyển theo hướng thành đô. Mau theo lệnh xin tham mưu trưởng thông cảm. Thông báo cho các đơn vị chuẩn bị tác chiến. Đừng hy vọng có phòng không nữa. Bầu trời Trùng Khánh ngày hôm nay không có không quân. Ngày hôm đó Trường Lĩnh và không quân rút khỏi không phận Trùng Khánh. Trùng Khánh ngay sau đó bị quân Nhật ném bom. Đó là một trận ném bom khiến người dân Trùng Khánh khắc cốt ghi tâm. Trong 2 ngày liên tiếp có hơn 360 máy bay địch. Trên bầu trời Trùng Khánh không có khả năng phòng vệ. Ném bom chính xác. Mức độ thảm khốc vượt qua. Dự ném bom 5 tháng 3 năm tháng 4. Ông trời ơi! Nếu ông trời thương xót người dân Tùng Thánh thì hãy để bọn quỷ từ trên trời xuống đi. Tôi sẽ liều mạng với chúng ở trên đường phố. Sống chết tôi đều không quan tâm. Chỉ cần hắn có thể xuống. Gọi hắn xuống đi bọn quỷ chết tiệt. Ăn rồi, ăn cơm rồi. Khổng Tử nói không làm thì không có ăn. Bữa cơm này lại lãng phí rồi. Nếu không quân cứ trốn báo động như vậy, về sau chúng ta đừng ra đường nữa. Nhưng chúng chắc chắn sẽ chỉ vào sống lưng của anh mà chửi cho tới chết. Quân đến thì đánh, nước đến thì ngăn. Từ xưa đến nay đều là như vậy. Coi chúng ta đi người khác đến, chạy trốn mất dạng, trốn xa lánh nạn. Đúng là xấu hổ. Tiểu Quảng Đông, lát nữa tới chỗ quân y, lấy cho anh em một chút nước 10 giọt, dầu dạng kim gì đó. Bên thành đô bây giờ trời còn khá nóng, để mọi người mang theo một ít kẻo bị say nắng đã biết. Sao lại không ăn không vô? Tôi biết. Gần đây trong lòng anh em đều rất khó chịu. Đều ăn không vô. Nhưng người là sắt cơm là thép. Chúng ta là phi công thì phải ăn đi. Ăn để làm gì? Trốn báo động làm thùng cơm. Tôi nói này anh có thể phản ánh với cấp trên không? Chúng ta thà chết trận, cũng không thể để cho dân chúng chửi cho tới chết. Anh có khẩu vị thì cứ ăn đi. Tính tình lão Đỗ là như vậy. Không giấu trong lòng chuyện gì.
Trong số chúng ta còn lại, tính ra anh ta là người có thâm niên nhất. Lão Lưu à, chuyện này có thể phản ánh với cấp trên không? Nếu không thì hình tượng mà không quân chúng ta đổ máu chiến đấu, coi như xong đời. Sẽ xong đời trong tay chúng ta. Anh lại nhảy cái gì? Tôi là đồ ngốc à, tôi nghe không hiểu hay sao? Cần phiên dịch cho tôi à? Tóm lại, sau 2 lần xuất kích trùng khánh, có máy bay Zero hộ tống, nhân viên không quân ném bom của tôi có cảm giác an toàn chưa từng có. Tinh thần lên cao, độ chính xác cũng lên cao. Tư lệnh với tư cách là cơ trưởng chỉ huy đội Zero, tôi cho rằng 2 lần xuất kích, tuy chúng ta chưa thực hiện được ý đồ quyết chiến với không quân Trung Quốc, nhưng mà đội Zero của chúng ta đối với hiệu suất và độ tin cậy của máy bay mới đã có nhận thức mới. Đặc biệt là 2 lần bay cứu hồi 1.500 km đã giúp chúng ta hiểu được bí quyết bay đường dài. Đối với việc tiêu hao và kiểm soát nhiên liệu đã có nhận thức mới. Những điều này đều đặt nền móng vững chắc cho trận chiến trên không của máy bay Zero trong tương lai. Nếu sau này được như vậy thì đương nhiên rất tốt. Không chiến mà khuất phục được quân địch, đây là cảnh giới cao nhất. Máy bay Zero nên tiếp tục phát huy tác dụng này. Không chiến sẽ khiến người Trung Quốc trong lòng vẫn giữ lại một lực lượng không quân hoàn chỉnh. Điều này chỉ có lợi cho người Trung Quốc. Ném bom trùng khánh là đánh vào tâm lý. Cho nên chúng ta nhất định phải có một trận chiến tước đoạt hoàn toàn sự tồn tại của không quân Trung Quốc, bất kể về tâm lý hay là trên thực tế. Chúng ta đều phải làm được. Có thể cân nhắc một số biện pháp dụ dỗ hay không, để dụ không quân Trung Quốc quyết chiến với chúng ta. Báo cáo. Thưa tướng quân, đại sứ Ý đã mãn nhiệm, hiện đang ở khách sạn Lâm Giang. Hẹn ngày tối nay 6 giờ, đại sứ đang ở đó chờ ngài. Tốt. Đã biết, vâng. Anh đang làm trò gì vậy? Tư lệnh không phải muốn tìm mồi nhữ à? Tôi đã tìm cho ngài một con mồi cực lớn. Thưa tướng quân, mặc dù chúng ta là đồng minh của phe trục, nhưng mà tôi vẫn có ý kiến khác về cuộc ném bom điên cuồng của quân đội ngài ở Trùng Khánh. Tôi đã xem tin tức. Nghe nói 20 xe tải đã dùng 2 ngày 1 đêm mới chở hết thi thể của nạn nhân. Nói cách khác, các ngài đã giết ít nhất hơn 2.000 dân thường. Thật không may. Đúng là quá đáng. Tôi phải nhắc nhở ngài. Theo quan sát của tôi ở Trùng Khánh, các ngài cứ tiếp tục ném bom như vậy, ngoài gieo rắc hận thù, sẽ không có kết quả nào khác. Thưa đại sứ, ngài kích động quá rồi. Ngài nên biết, tôi ném bom Trùng Khánh hoàn toàn dựa trên lý thuyết chế không của người Ý mấy ngài. Lý thuyết không quân do tướng đâu hết của quý quốc khởi xướng. Nếu có sai sót thì cũng là ngự Ý mấy ngài sai trước. Chúng ta không nói chuyện này nữa. Tôi tò mò hỏi một câu. Thưa đại sứ, ở Trùng Khánh, ngài đã gặp Ủy viên trưởng Trung Quốc hay chưa? Đương nhiên. Nói cách khác, ngài đã đến dinh thự Hoàng Sơn. Tôi đã đến đó 2 lần.
Xin đại sứ chỉ giúp. Vị trí của Vinh Thự Hoàng Sơn trên ảnh là ý gì? Tôi chỉ muốn biết đâu là lầu dân tụ, đâu là phòng khách của ông ấy, phòng ngủ, phòng họp, cũng như đặc điểm bên ngoài và màu sắc của ngôi nhà. Đây không phải là nghĩa vụ của tôi. Xem ra đại sứ vẫn là một người mềm lòng. Nếu đại sứ thật sự thương xót những người dân Trùng Khánh đó, thì cách duy nhất là ngay lập tức khiến cổ máy quân sự khổng lồ này dừng lại. Mà cách duy nhất để tắt của máy này là phải tìm ra công tắc tổng của nó. Thưa đại sứ, chúng ta là đồng minh của phe Trùng. Lợi ích quý quốc cũng là lợi ích của chúng ta. Thực ra thì quý quốc ở Serbia ở Bắc Phi cũng không nhân từ hơn Nhật Bản chúng tôi. Giống như các ngài, hiện tại quan hệ với Nhật Bản và Mỹ Anh xấu đi rất nhanh. Đây cũng là điều mà người Ý các ngài mong muốn nhìn thấy nhất. Các ngài hy vọng chúng tôi ở Nhật Bản có hành động ở châu Á, mà chúng tôi Nhật Bản muốn đạt được lợi thế hơn ở châu Á thì phải thoát khỏi chiến trường Trung Quốc. Ngài nói cho tôi biết muốn rảnh tay khỏi Trung Quốc. Ngoài cách này, còn có cách nào tốt hơn không? Được thôi. Đưa cái bản đồ hàng không chết tiệt của anh đây. Nhưng mà tôi chỉ nói chuyện với anh về địa lý. Những chuyện khác tôi không tham gia. Hiểu thôi. Tình hình sao rồi? Trung tâm tình báo Hán Khẩu yêu cầu đại số 7 thu 10 báo cáo thông tin khí tượng chính xác trên không phận Trùng Khánh ngày mai. Dữ liệu này nhiều hơn mấy cái rồi. Người Nhật muốn nâng cao độ chính xác đặc biệt của vụ ném bom. Chắc chắn là chúng đã để mắt tới một mục tiêu đặc biệt nào đó. Thật sao? Điều làm không quân nhìn là biết ngay. Hay là cô thử gửi điện báo để thăm dò, xem chúng rốt cuộc nhắm vào mục tiêu nào dạ được. Đối phương trả lời là quan chức hải quân cần. Hết rồi, hết rồi. Các cậu xem, đây là Vinh Thượng Hoàng Sơn. Đây là phòng họp, ẩn trong một khu rừng. Mái nhà của nó là ngói lưu ly màu xanh xáo. Phòng họp chia làm 2 tầng trên mặt đất và dưới lòng đất. Để đảm bảo hiệu quả tấn công, chúng tôi quyết định sử dụng 3 quả bom đặc biệt xuyên thủng tấm xi măng của nó. Bom phát nổ từ tầng dưới cùng lên trên. Nếu máy bay thứ nhất không bắn trúng mục tiêu, vẫn còn máy bay thứ hai, máy bay thứ ba.
Toàn bộ thời gian tấn công không được quá 3 phút. Chỉ có như vậy, chúng ta mới có thể bắn trúng mục tiêu, hiểu chưa hiểu? Ngày mai, tôi sẽ đích thân lên máy bay chỉ huy đội trưởng, cùng các cậu đến đó. Vâng. Là máy bay ném bom kiểu 1 đúng. Anh sẽ ngồi vị trí hoa tiêu, không là vị trí nhân viên ném bom. Tôi sẽ đích thân ném quả bom nặng 800 kg xuống. Morikun, anh vẫn còn một trái tim của người trẻ tuổi. Ngoại trừ cánh tay phải của tôi, các bộ phận khác trên cơ thể đều đáng tin cậy. Tướng quân chúc ngài may mắn. Thời tiết hôm nay tốt. Đối với Ủy viên trưởng Trung Quốc, hôm nay quả thực là một ngày đặc biệt để ông ấy họp. Rất tốt. Phát hiện một tốp máy bay địch quanh tạc cơ hạng nặng 97, hướng bay Đông Nam, tọa độ 4271, đã qua Phù Lăng thẳng tiến vào khu vực Trùng Khánh. Báo cáo 12 máy bay ném bom kiểu một hướng đi riêng lẻ. Bay từ hướng Tây Bắc đã bay được 1. 55. Có quan sát thấy máy bay chiến đấu kiểu mới nào không? 13 máy bay nhỏ, tốc độ cao xa lạ, đã gia nhập hộ tống giữa chừng ở Phù Lăng. Báo cáo đại đội trưởng Lưu Trường Lĩnh, xin chỉ thị khu vực đánh chặn của phi đội máy bay tiêm kích. Kẻ đến không lành vẫn là cách cũ. Tất cả máy bay tiêm kích lập tức cất cánh, tản cư di chuyển theo hướng thành đô, không được giao chiến rõ. Zero báo cáo không phát hiện không quân Trung Quốc. Tầm nhìn tốt. Tham mưu trưởng Mori chúc ngài thành công. Tướng quân, 15 phút nữa chúng ta sẽ bay đến không phần mục tiêu. Tôi đã hạ độ cao đi vào đường bay ném bom. Bắn trúng rồi, thưa chỉ huy, bắn trúng rồi. Máy bay số 2, số 3 tiếp tục làm. Nhất định phải đảm bảo hiệu quả tấn công tốt nhất. Tôi muốn cả lịch sử Trung Quốc từ hôm nay sẽ bị cắt làm 2 đoạn. Báo cáo nói 11 máy bay ném bom kiểu 1 vừa tiến hành ném bom ngoại ô. Dinh thự Hoàng Sơn trúng đạn bốc cháy. Lập tức gọi điện cho dinh thự. Cái gì mất tín hiệu? Lập tức thông báo cho trung đoàn vệ binh số 3, bảo họ nhanh chóng đến dinh thự để cứu chữa. Vâng, khoan đã. Phái đội ứng cứu cho tôi phải nhanh dân. Alo, tôi là Cao Vân Thiên. Vâng, thưa chỉ huy, Vinh Thự bị máy bay địch ném bom. Còn chưa biết tình hình của Quỷ Viên ra sao.
Cuộc họp quân sự. Tôi hiện tại lập tức tới hiện trường. Có bất kỳ tình huống nào tôi sẽ báo cáo lại với ngài. Nhanh lên, nhanh lên. Khiêng ra, mau lên qua đây, khiêng ra đi. Chỗ tôi cần nước đến rồi. Mau dập tắt bên này, để ở đây, mau lên, mau lên. Nhanh lên, còn có người bị thương, mau lên đem cán tới. Mau lên, mau lên. Báo cáo thưa chỉ huy, có điện thoại tìm ngài nhanh. Alo, ai vậy? Phu nhân, tôi đang dọn dẹp hiện trường. Đã xác nhận 2 vệ sĩ của ủy viên hy sinh, 4 người bị thương nặng. Dân đây rõ ràng là âm mưu của người Nhật. 3 quả bom nặng 800 kg, bắn thủng chính xác công trình trên mặt đất của dinh thự, phát nổ trong phòng không dưới lòng đất, gây ra đám cháy lớn. Những người trong phòng đều không thoát khỏi. Trong bất hạnh còn có may mắn. Hoàn toàn là ân sủng của Chúa. Giống như gió vậy. Cậu không nhìn thấy gió, chỉ có thể cảm nhận được sự mát mẻ của gió. Chúng ta chống Nhật. Trước tiên phải tấn công tinh thần xâm lược của quân Nhật. Tướng quân, ông ấy lại xuất hiện rồi, phải lại xuất hiện. Có thể xác định là giọng nói của chính ông ấy không? Chắc chắn không nghi ngờ là bài phát biểu trực tiếp tại lễ tưởng niệm Tôn Trung Sơn. Không nằm ở vũ khí quân bị, mà ở tinh thần cách mạng kiên cường bất khuất và ý chí dân tộc kiên trì bền bỉ. Alo. Được, tôi biết rồi. Chỉ thiếu một chút xíu nữa thôi. Một chút xíu nữa thôi. Nhưng mà tôi có thể khẳng định không quân Trung Quốc đã không còn đường lui. Giả sử họ còn chút sĩ diện, chắc chắn sẽ quyết chiến cùng với tôi. Mà đây cũng chính là điều chúng tôi mong chờ từ lâu. Công việc của Bộ Tư lệnh Phòng không gần đây thật đáng mừng. Tôi vui mừng khi thấy dưới sự tổ chức của các bạn, người dân toàn thành phố đều trở thành chiến sĩ. Chiến tranh không chỉ là chuyện của quân đội, mà là chuyện của toàn dân. Giữa binh lính và dân thường không còn khoảng cách. Tất cả đều đang cố gắng hết mình cứu chữa bảo vệ, duy trì, giữ thành phố này của chúng ta. Trùng Khánh đã trở thành một thành trì kháng chiến, bất khả xâm phạm đúng nghĩa của Trung Quốc. Để danh xứng với thực, về mặt pháp lý xác nhận vị trí của Trùng Khánh. Đương nhiên, cũng là để đáp lại sự điên cuồng của chủ nghĩa phát xít. Ủy viên trưởng đã ra lệnh rõ ràng của chính phủ vào ngày hôm qua, quyết định Trùng Khánh là thành đô. Đây là vinh dự của cả thành phố. Chúng ta sẽ thề sống chết bảo vệ nó, cùng tồn vong với nó. Tướng Mao, trong đó cũng có một phần mồ hôi và sự cần cù của không quân, đúng không? Thưa phu nhân, không quân tự biết chênh lệch nên biết xấu hổ, rồi sau đó dũng cảm tốt. Rất tốt. Không quân có thể có nhận thức này là rất tốt. Anh Mao. Anh Mao. Anh bạn già.
Tôi thật sự không chống đỡ nổi. Tất cả những vấn đề trên dưới này đều đè lên tôi. Nên tôi bất đắc dĩ, đành phải mời 2 người từ cung minh đến để cùng nhau bàn bạc, xem chúng ta phải làm sao ứng phó. Mao huynh đừng lo lắng. Năm xưa, khi chiến cơ 96 xuất hiện trên chiến trường Thượng Hải, ban đầu chúng ta cũng chịu thiệt hại, nhưng mà sau đó, chúng ta chẳng phải cũng đã giải mã được à? Thượng tá, anh nói sao tôi phải nhìn thấy nó trước? Nếu không tôi không thể phán đoán. Mấy anh có hình ảnh của máy bay không? Chúng tôi cũng chỉ quan sát được trên mặt đất. Về kiểu dáng hiệu suất của máy bay, chúng tôi hoàn toàn không biết. Tôi hiểu rồi. Tình hình bây giờ của mấy anh nghe hơi là chạy, hoàn toàn bị danh tiếng của kẻ địch làm cho sợ hãi. Chi phí quá thấp, đầu tư mù quáng sợ mất cả vốn lẫn lời. Mao huynh, nhìn tình hình hiện nay chúng ta trốn cũng không thoát. Vấn đề là đánh như thế nào? Mấy trận không chiến lớn ở Vũ Hán, cách chúng ta đối phó với các cụm máy bay. Ưu thế là cụm máy bay lớn, nhiều tầng lớp điên đội cơ động nhiều không phận. Chẳng phải cũng đã đánh cho chiến cơ 96 tới bời à? Tôi đã nghĩ xong nếu đánh, chúng ta sẽ áp dụng biện pháp không chiến ở Vũ Hán, tập trung lực lượng để đánh. Điều động đại đội số 4 của chúng ta ở Trùng Khánh đến sân bay Tọa Ninh của chúng ta ở Thành Đô, tham gia vào cụm máy bay tiêm kích của sân bay Tọa Ninh, dốc toàn bộ máy bay chiến đấu của Trung Quốc chúng ta để cùng nhau đối phó với loại máy bay mới không tên tuổi của Nhật Bản. Thượng tá anh nghĩ sao? Lấy số lượng cho chất lượng, cũng chỉ là tương đối về số lượng thôi. Nếu so với tổng số máy bay của quân Nhật, chúng ta còn không bằng một liên đội. Tôi vẫn là câu nói đó, tôi phải nhìn thấy. Hơn nữa nhất định phải tận mắt nhìn thấy. Tôi phải làm rõ những chiếc máy bay này rốt cuộc là thuộc cấp độ nào. Anh sẽ thấy thôi. Nhưng mà tôi đã quyết. Vì chiến tranh trên không của chúng ta không thể tránh khỏi. Vậy tôi cho rằng chuẩn bị sớm bao giờ cũng tốt hơn là chuẩn bị muộn. Tôi nói này các anh em bận rộn quá. Chủ nhiệm Thiệu lại gửi đồ đến cho chúng ta rồi. Đúng. Trong thời gian quốc nạn đồ đạc hiếm có. Xem này, tôi lấy được một chút dưa hấu từ núi Ca Lát. Lát nữa mấy anh nếm thử. Mấy anh đây là không ăn được dưa hấu rồi. Chúng tôi lập tức tới sân bay Toại Ninh lại phải đánh nhau rồi. Lần này chúng ta không trốn báo động là đánh thật. Chủ nhiệm Thiệu, anh chơi trốn. Tìm với chúng tôi sớm không đưa tới lúc sắp đi lại đưa. Không, nhanh lên cắt mấy quả to cho họ nhanh lên. Đừng, cái đó là thứ lợi tiểu trên trời. Chúng tôi không tìm được chỗ đi vệ sinh đâu. Không sao, nếm thử một chút mấy quả to. Đủ cát nha, vậy không khách sáo nữa, cảm ơn. Trưởng lĩnh đánh thật sao? Không đánh thật thì giả à? Không đánh nữa thì lòng người đều tan rã. Lão Lưu, tôi là người ngoài nghề, nhưng mà tôi theo không quân đánh trận nhiều năm rồi. Ít nhiều cũng nhìn ra được. Tôi thấy lần này máy bay địch đến có chút không ổn. Một là số lượng nhiều hơn, hay là chúng có một loại bình tĩnh ung dung mà trước nay chưa từng có. Không giống như trước, vội vàng ném bom, vội vàng rút lui. Bây giờ chúng giống chim ưng hơn lượn vòng trên không. Sau khi xác định mục tiêu rồi mới ném bom, chính xác hơn trước rất nhiều. Có phải trong đó có gì bí ẩn không? Tôi nhớ người xưa, quên mất là Mạnh Tử hay Khổng Tử đã từng nói, có vũ khí lợi hại trong tay lòng giết người trỗi dậy. Chắc chắn là chúng có vũ khí lợi hại. Nếu không thì sẽ không trong thời gian ngắn như vậy. Mà tâm thái lại có thay đổi lớn như vậy anh. Càng sợ hắn càng có tâm thái tốt. Gặp gỡ trên đường hẹp quay đầu là đi. Đây không phải là chuyện mà chúng ta nên làm. Vũ khí không bằng người ta lại không có tinh thần. Chúng ta không xứng sống ở đây. Đúng, tôi chỉ nhắc nhở vài câu thôi. Mấy anh em chú ý một chút. Mạnh Tử từng nói thôi, trước khi khai chiến đừng lải nhải. À, phải có một chuyện cần anh giúp. Cha mẹ Hân Lam ở Thành Đô. Vốn dĩ cô ấy nói để tôi qua xem hai ông bà. Đồ đạc tôi đã mua xong để ở trạm quân sự. Bây giờ lại không thể đi. Đây là địa chỉ anh giúp tôi tới thăm hai ông bà. Yên tâm đi. Anh em đi thôi. Trước khi lên máy bay nhớ kiểm tra súng. Đừng lên rồi lại xảy ra vấn đề. Chủ nhiệm Thiệu cảm ơn dưa hấu.
Kiểm tra. Chủ nhiệm Thiệu cảm ơn dưa hấu nha, dưa ngon lắm được. Ha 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 ha. Ha ha. Bài thảo luận hôm nay của Đại Công báo có chút thú vị. Chúng ta đang gặt lúa. Gặt lúa. Cao đại tọa, trung tâm tình báo của địch không phải đang thu 10 sĩ khí dân tâm của Trùng Khánh à? Tôi nghĩ bài xã luận này có thể chuyển cho địch. Nghe thử xem. Chúng tôi từng hỏi một người dân, trời mưa có tốt không? Ông ấy liên tục trả lời không được, không được. Chúng tôi đang gặt lúa. Ý nghĩ của người dân Trùng Khánh là thà tự mình chịu đựng cuộc sống lánh nạn trong hang phòng không? Cũng không hy vọng trời mưa. Bởi vì mưa tuy có thể ngăn chặn sự tấn công của kẻ địch, mà lúa chưa gặt trên đồng khó tránh khỏi bị mốc ẩm mà nảy mầm. Có chút thú vị. Hãy để máy bay địch nhàn rỗi đến quấy rối đi. Chúng tôi vẫn đang gặt lúa, bởi vì đây là việc quan trọng hàng đầu của chúng tôi. Dân chúng ung dung như vậy còn có thể hiểu được. Nhưng phi công sẽ không dùng từ nhà gỗ để hình dung máy bay. Cô có biết tình cảm của phi công đối với máy bay của mình sâu đậm cỡ nào không? Ít nhất là tôi sẽ không. Tôi nghĩ Trường Lĩnh cũng sẽ không. Tôi nghĩ là vậy. Tiếp tục giám sát đại số 7. Tôi muốn xem mục tiêu tiếp theo của chúng là gì. Vâng. Một lát nữa là thời gian giao phát báo của đại số 7. Vậy tôi đi trước chờ đã. Đưa tờ báo cho tôi. Nhặt lúa à? Đội Zero. Xin giúp tôi kết nối với phòng thực ban. Không quân tìm Lưu Trường Lĩnh. Cất cánh rồi à? Mo Y Cương, anh cảm thấy không quân Trung Quốc sẽ quyết chiến với chúng ta không? Ngày 13 lại là thứ Sáu. Theo thói quen của người Mỹ, đây sẽ là một ngày đen tối. Là một ngày hung hiểm. Hung hiểm không đáng sợ. Địch và ta đều trải qua cùng một ngày. Quan trọng là ông trời đứng về bên nào. Dừng. Thời tiết tốt, tâm trạng tốt. Là một ngày tốt để đánh trận. Cất cánh đúng giờ, chú ý quan sát. Báo cáo đại tình báo thông báo 8, 10. 18 máy bay Nhật Bản cất cánh từ Vũ Xương hướng Tây. Báo cáo đại tình báo lại báo cáo tiếp tục có 11 chiếc, 27 chiếc hai đợt liên tiếp cất cánh từ Hán Khẩu.
Phía tọa ninh chúng ta chuẩn bị tới đâu rồi? Đã gộp thành 4 cụm. Tổng cộng 34 chiếc máy bay tiêm kích. Đội trưởng Lưu Trường Lĩnh đang ở tọa ninh chờ lệnh. Bảo họ khởi động máy bay chờ lệnh. Các đội trưởng chú ý chỉ huy vô tuyến điện. Vâng. Tôi là sở chỉ huy Trùng Khánh. Lập tức kết nối với tọa ninh. Cái gì? Được, tôi biết rồi. Báo cáo tư lệnh. Điện thoại từ Trùng Khánh đến tọa ninh không liên lạc được. Ước tính có Hán Giang phá hoại. Mệnh lệnh của ngài không thể truyền. Thời khắc quan trọng lại xảy ra chuyện này à? Báo cáo đã phát hiện 8 máy bay Nhật Bản gần Ngư Tế Quan. Kiểu máy bay gì? Đài tình báo nói thời không thể nhận diện. Làm cái quái gì vậy? Tư lệnh, một chiếc máy bay 10 năm vừa sửa xong đang bay tới tọa ninh sân bay Trùng Khánh. Đã để nó truyền đạt mệnh lệnh cho ngài. Như vậy còn tốt. Không hiểu rõ tình hình. Tuyệt đối không được mù quáng va chạm lung tung. Thông báo cho tọa ninh bảo họ khởi động mấy giờ lệnh. Vâng. Nào các cậu qua đây. Bây giờ tọa ninh. Trời ơi! Tôi chưa bao giờ thấy chiếc máy bay nào hoàn hảo. Như vậy là loại được nói đến trong tình báo. Chắc chắn là nó. Đây không phải là máy bay ném bom, mà là máy bay chiến đấu hoàn toàn. Phía dưới bụng máy bay không chỉ có bom, mà còn có thùng dầu phụ. Theo tôi quan sát, công suất động cơ lên đến 1200. Trên cánh không chỉ có súng máy mà còn có 2 khẩu pháo. Lại đến rồi, là máy bay ném bom. Thật là ma quỷ, đúng là ma quỷ. Thiếu tá Hồ Anh nhanh thông báo cho tướng Mao. Bảo không quân của mấy anh ngàn vạn lần đừng hành động thiếu suy nghĩ. Máy bay cả hai bên căn bản không cùng đẳng cấp. Vâng. Vậy sao? Xem ra lão già này cũng có do dự rồi. Thượng tá đề nghị đại cụm máy bay của tôi nên tránh đợt máy bay Nhật kiểu mới này. Báo có điện báo từ Trùng Khánh. Đại cụm máy bay tọa ninh đã cất cánh lúc 10 giờ 45 đang bay về phía Trùng Khánh. Ai ra lệnh cho họ cất cánh? Khi máy bay tôi phải đi thông báo đến tọa ninh. Đại cục máy bay đã cất cánh. Là tư lệnh khu vực Thành Đô ra lệnh. Khốn kiếp! Sao lại hành động cảm tính như vậy? Báo cáo cụm máy bay ném bom. Địch đã tiến hành 3 đợt ném bom chính xác vào thành phố của chúng ta. Thiệt hại trên mặt đất rất lớn. Xem ra hôm nay không thể không quyết chiến. Đây là ý trời. Ý trời. Báo cáo thưa tư lệnh, đội xe rô báo cáo chúng không gặp không quân Trung Quốc trên không phận Trùng Khánh. Dẫn theo kế hoạch trước, đội xe rô tạo tư thế cùng với máy bay ném bom quay trở lại, chờ lệnh ở không phận đã định. Trên không phận Trùng Khánh chỉ giữ lại máy bay trinh sát để giám sát. Nếu phát hiện bất thường, lập tức gọi đội Siro quay trở lại dân. Lại không đụng nhau à? Mà tình báo rõ ràng nói người Trung Quốc ở Toại Ninh tập trung tại các biên đội máy bay tiêm kích. Chờ thêm một chút. Việc tốt thường không dễ dàng. Mau huynh.
Mau huynh, tình hình sao rồi? Cụm máy bay tiêm kích của tôi đã đến không phận trùng khánh. Sai sót không xảy ra đụng độ với máy bay địch. Không đụng độ à? Không đụng độ cũng tốt. Bảo họ lập tức quay trở lại Tòa Ninh. Về cơ bản không cùng đẳng cấp. Thượng tá cũng có ý này đúng chứ? Tôi đã tận mắt nhìn thấy. Đây là một máy bay chiến đấu mới. Tốc độ, khả năng leo cao, quả lực đều vượt xa máy bay do Liên Xô chế tạo mà chúng ta có. Xin thứ lỗi, tôi nói thẳng, tác chiến với loại máy bay này, chiến thuật quen thuộc của tôi đã không còn hữu dụng. Vậy lập tức quay trở lại Tòa Ninh,